Chào các bạn, bữa trước mình có chỉ các bạn cách tạo slideshow picture. Hôm nay mình sẽ chỉ cho các bạn tạo animation cho picture à, và tạo tiếng click cho cái button. Thì để mình chạy thử cái chương trình bữa trước mình làm. Thì bữa trước mình có tạo ra slideshow của Awushu nhưng chưa có làm animation. Thì bữa nay mình sẽ làm animation và tạo cái tiếng click. Khi các bạn click chữ next nó sẽ có cái âm thanh. Thì bây giờ hiện giờ thì nó đang có cái background music chạy. Thì khi mà các bạn tự mở app lên nó sẽ tự chạy, thì mình sẽ tắt cái đó. Thì okay. Giờ mở chương trình lên, vô cái view controller. Thì đây là cái nhạc nền, và trong cái phần view download thì mình không muốn nó tự chạy khi mà mình mở app lên, thì mình sẽ bỏ ngay đây. Thì mình sẽ bỏ câu lệnh đó. Rồi bây giờ để add một cái nhạc, nhạc khi mà bạn click bạn sẽ nghe âm thanh, thì mình sẽ chọn cái tiếng car flip. Để mình bật tiếng nữa. Mình sẽ bỏ cái tiếng flip vào cái nút này, hay là mình sẽ chọn cái tiếng này. Thì vẫn như cũ các bạn, để mình phải thu nhỏ nó lại. Ok, các bạn click and drag nó vô cái mục supporting file. Thì nhớ là để copy item if needed. Ok, thì để tạo tiếng click thì rất đơn giản. Các bạn vô cái chỗ cái nút button, cái mà bạn kết nối từ cái nút next trên cái storyboard, vô cái control view. Thì vô đây các bạn chỉ cần trước tiên thì các bạn phải làm giống y như là cái nhạc nền, như cái phần phía trên đây. Thì mình sẽ tạo ra variable nhạc click AV audio player. Rồi bác chọn content of URL and add URL. Rồi chọn file URL with path. Thì trong đây chọn and add bundle dot main bundle dot path for resource. Thì các bạn chọn cái tên giờ là cái tên của cái nhạc mà bạn vừa bỏ vô, đó là car flip. Phải nhớ là phải đúng tên, nếu không nó sẽ có lỗi.
flip. Cái type của nó là WAV. Ok, error thì chọn là new. Ok, thì vẫn như cũ, nó bắt các bạn phải chọn là phải unwrap lên. Thì chọn thì chỉ cần click on it là nó sẽ tự sửa rồi. Thì bây giờ các bạn vô cái mục code của cái button, các bạn chỉ gõ là self dot nhạc click dot play. Bây giờ mình sẽ chạy thử cho các bạn thấy. Thì bây giờ nó sẽ không còn nhạc nền, tại mình đã bỏ câu lệnh trong view did-load. Bây giờ các bạn click, các bạn sẽ nghe tiếng flip. Còn cái phần dưới thì vẫn điều khiển cái nhạc nền ha. Các bạn nhấn play, stop, restart. Ok, bây giờ mình sẽ chỉ các bạn cách tạo animation cho cái picture. Thì nó cũng trong cái mục next button. Tại vì khi các bạn click nó thì các bạn sẽ thay đổi cái hình ảnh, nó sẽ thay đổi cái hình ảnh. Thì mình sẽ để cái câu code ở đây. Thì trước tiên mình sẽ set cái image đó về mình sẽ hide nó đi. Trước tiên mình sẽ hai cái hình nó đi, sau đó sẽ làm animation cho nó hiện lên với cách thì trước tiên mình để mình hide nó đi thì mình say image view dot alpha equal 0. Rồi phía dưới đây thì mình sẽ làm animation. Thì mình cho UI view dot animation. Mình sẽ chọn animation with duration. Thì duration thì mình chọn là 1. Delay các bạn có thể không cần delay, nhưng mà mình sẽ chọn là 0,01. Option UI view animation option, mình sẽ chọn đây là những cái hiệu ứng animation. Thí dụ mình chọn curve is in thì các bạn có thể giữ option, click on it thì nó sẽ hiện ra cái description. Thì cái này nó sẽ cause animation to begin slowly and then speed up as it processes. Thì từ đầu nó sẽ xuất hiện cái hình chậm, sau đó là tăng nhanh dần. Animation thì mình sẽ, tức là lúc đầu mình set nó về, mình hit cái bức tranh đi, thì bây giờ mình sẽ cho nó hiện lên. Thì image view đó
alpha bằng 1. Completion thì cũng không cần thiết, mình để là new. Để đây nó có cái lỗi gì? Self. Các bạn phải để là self. Tại là image view này nó nằm trên cái UI view. Tức là trong cái UI view thì thay vì viết UI view các bạn để là self image view. Thì bây giờ mình sẽ chạy thử cho các bạn thấy. Thì bây giờ mình sẽ click. Các bạn thấy cái màu vàng tức là cái màu của cái UI view, mà lúc trước mình set nó thành màu vàng. Thì nó sẽ hiện từ từ, bức tranh nó sẽ hiện từ từ. Còn dưới đây thì nhạc nền thì vẫn bình thường. Ok, vậy là xong. Mình đã chỉ cho các bạn tạo animation cho cái hình ảnh cho nó start. Thì các bạn có thể đổi cái animation khác bằng cách vô cái UI view animation options. Các bạn chọn, các bạn có thể lựa chọn cái khác như curse out, repeat. Thì mình cũng chưa dùng cái này lần nào, nhưng mà để mình repeat thì repeat the animation indefinitely. Để mình chạy thử. Ý nó là nó sẽ làm cái bức hình xuất hiện và biến mất. Thì các bạn, thì tùy các bạn muốn chọn cái nào vừa với sở thích của các bạn. Ok, bài hướng dẫn của mình đến đây là kết thúc. Cảm ơn các bạn đã theo dõi.